VN YouTuber xin chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, khi sang tham chiến ở Việt Nam, quân đội Mỹ phải đối mặt với một cuộc chiến tranh không có chiến tuyến rõ ràng. Họ có thể bị đánh ở bất kỳ đâu, bất kỳ lúc nào, bằng cả những loại vũ khí thô sơ trong một cuộc chiến tranh nhân dân được phát triển đến mức rất cao. Ngoài số bị thương vong trong các trận giao chiến với lực lượng vũ trang của Việt Nam, không ít lính Mỹ đã bị thương hoặc tử vong vì những cây bẫy của du kích khi họ tham gia các chiến dịch càn quét vào các chiến khu. Những cây bẫy của người Việt Nam được bố trí rộng khắp và rất hiệu quả. Đến mức năm 1967, quân đội Mỹ đã phải biên soạn một tài liệu gọi là các loại bẫy của Việt Cộng, mìn và kỹ thuật tác chiến mìn. Trong đó đã nêu ra 8 loại bẫy đáng sợ nhất của Việt Nam. Trong bản tin hôm nay, mời các bạn cùng tìm hiểu 8 loại bẫy của Việt Nam mà lính Mỹ sợ nhất. Đứng hàng đầu là chông. Người Việt Nam nghe đến từ chông thì không ai lạ lẫm gì. Tuy nhiên, từ này đối với người phương Tây thì ít phổ biến. Người Mỹ mô tả chông là những cây bẫy làm bằng cọc tre vót nhọn, thường được bôi đầy nước tiểu hoặc phân hay bất cứ một chất nào có thể gây nhiễm trùng cho các nạn nhân khi bị đâm phải. Người Việt Nam sẽ đào một cái hố và đặt các ngọn chông ở phía dưới. Sau đó, che hố đất lại bằng một khung mỏng rồi xóa dấu vết. Nạn nhân khi bước vào hố chông sẽ rơi xuống dưới và bị chông đâm vào người. Thứ hai là bẫy rắn. Du kích Việt Nam thường bỏ rắn độc vào trong các túi của họ để giết bất cứ ai lục soát các túi đó. Họ cũng buộc những con rắn độc vào cây tre và giấu vào trong hệ thống hầm ngầm phức tạp của họ. Khi thanh tre được mở ra, con rắn vì thế cũng ngay lập tức phóng vào kẻ thù. Loại rắn này được biệt danh là rắn 3 bước, bởi vì nếu bị loài rắn này cắn thì chỉ đi được 3 bước là nọc độc của rắn sẽ giết chết nạn nhân. Thứ ba là bẫy lựu đạn. Các ống bơ được gắn vào các cây dọc hai bên đường. Chốt an toàn của lựu đạn được tháo và khối thuốc nổ được đặt vào trong các ống bơ. Sau đó, một sợi dây buộc lựu đạn và giăng ngang mặt đất. Khi có người đi qua sợi dây, quả lựu đạn được kéo ra khỏi ống bơ và phát nổ ngay lập tức. Thứ tư là bom cờ. Những người lính Bắc Việt và lính mặt trận giải phóng rất yêu lá cờ của họ, và họ biết lính Mỹ thì rất thích giật những lá cờ ấy. Vì vậy, khi họ bị buộc phải rời khỏi một căn cứ hoặc một địa điểm, họ thường gắn những lá cờ với một khối thuốc nổ hoặc lựu đạn. Khi lính Mỹ đến đó và giật lá cờ ấy xuống, khối thuốc nổ sẽ phát nổ và lính Mỹ sẽ phải trả giá. Thứ năm là bẫy đạn. Cái bẫy này là một điều khủng khiếp vì nó rất khó phát hiện. Một đầu đạn sẽ được đặt vào một cái hố nhỏ, rồi phủ một mảnh nan tre nhỏ lên trên. Dưới đít quả đạn là một tấm bìa cứng và một bộ phận kích nổ. Trọng lượng bình thường của một người bước lên trên cây bẫy này sẽ ép đầu đạn xuống, làm nó đập vào bộ phận kích nổ, khiến quả đạn phát nổ và bắn lên trên, xuyên qua bàn chân của nạn nhân. Thứ 6 là bẫy tre nhọn. Nó gồm các thanh tre vót nhọn được buộc vào đầu một cây tre dài. Thân cây tre được ép thành một vòng cung và được gắn vào một chốt hãm. Chốt hãm được buộc với dây. Khi người đi qua vấp vào dây thì chốt hãm được giải phóng. Nhờ đó, sức đàn hồi của cây tre sẽ bật những thanh tre nhọn vào ngực của các quân nhân với tốc độ 100 dặm một giờ. Thứ 7 là bẫy đinh. Nó gồm một tấm gỗ hoặc kim loại được gắn vào các đinh nhọn nặng đến 20 kg hoặc hơn nữa. Nó cũng được gắn vào các chốt hãm và nối dây xuống mặt đất, để khi có người vấp vào dây thì chốt hãm sẽ tung ra, khiến tấm gỗ gắn đinh này rơi từ trên cây xuống và sẽ giết chết bất kỳ ai bị nó rơi trúng. Cuối cùng là một cái loại bẫy được gọi là bẫy hổ. Nó cũng tương tự như loại bẫy số 7, nhưng thay vì một tấm gỗ thì treo trên đó là một khối các thỏi có gắn đầy những đinh nhọn. Khi người vấp vào dây, những thỏi chứa đầy đinh nhọn đó rơi xuống trán của những người bên dưới, và hậu quả là điều có thể tưởng tượng. Các bạn thân mến, những loại bẫy trên đây chưa phải là tất cả các hình thức bẫy mà người Việt Nam đã sáng tạo ra để tiêu hao sinh lực của lính Mỹ. Trong cuộc chiến tranh nhân dân được phát triển rộng khắp thời chống Mỹ, nhân dân ta đã sáng tạo ra vô vàn hình thức tác chiến, dùng tất cả những gì mình có để sát thương hoặc gây thiệt hại cho quân địch. Chẳng hạn như dùng cả những đàn ong để đánh địch. Những cái bẫy như nói ở trên tuy không gây thương vong lớn cho quân Mỹ, nhưng các thương vong vì các loại bẫy này cứ tích tụ hàng ngày hàng giờ, khiến quân Mỹ bị ám ảnh tinh thần. Các hình thức tác chiến này chứng tỏ rõ ràng rằng khi cả một dân tộc đã quyết đấu tranh đánh đuổi ngoại xâm, thì họ sẽ sáng tạo ra muôn vàn cách đánh thích hợp với hoàn cảnh và phương tiện hiện có của bản thân để cùng đánh địch ở khắp nơi, hỗ trợ quân chủ lực. Ngược lại, khi không quy tụ được lòng dân thì dù quân đông, vũ khí mạnh cũng khó chống được ngoại xâm. Ví dụ điển hình cho điều đó là thời nhà Hồ thế kỷ 15. Triều đình chuẩn bị quân đông
xây thành đắp lũy kiên cố ở những vùng chiến lược. Vũ khí thì có pháo thần cơ, lợi hại hơn quân Minh. Nhưng vì lòng dân không ủng hộ, nên khi quân nhà Minh tràn vào xâm lược nước ta, thì quân triều đình nhà Hồ nhanh chóng bị thua. Do vậy, vấn đề còn lại là làm sao để tập hợp được toàn dân chung một ý chí. Dễ trăm lần, không dân cũng chịu, khó vạn lần, dân liệu cũng xong. Câu nói ấy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, dù là ngày nay hay tương lai, cũng không bao giờ là lạc hậu. Bản tin của VN YouTuber hôm nay đến đây là kết thúc. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.